xin chào mọi người. Chào mừng mọi người đã trở lại với channel của Nguyễn Vũ Store. Và đây lại là mình đây. Và điều đặc biệt như đã hứa với anh em, mình sẽ lấy con cạc Aorus 2070 Super để đi test hiệu năng cho anh em xem như thế nào. Mình suy nghĩ hoài, nếu mà chỉ là test đơn thuần thôi thì nó khá dễ. Cho nên hôm nay mình sẽ có một bất ngờ dành cho anh em. Chúng ta hãy cùng đợi xem bất ngờ đó là gì nhé. Bây giờ thì intro. Và điều đầu tiên mình muốn giới thiệu với anh em, tất nhiên rồi, nhân vật chính của chúng ta không thể thiếu, đó chính là ATX 2070 Super Aorus. Bỏ nó qua một bên. Và CPU đây, CPU mình sẽ sử dụng đó chính là i7 9700K 8x16 luôn. Một con CPU cực kỳ hot, cực kỳ mạnh đến từ nhà xanh. Ok, bỏ nó qua một bên luôn, không quan trọng nữa. Đây, và cái main mình sử dụng để sức mạnh tối đa hóa được cái sức mạnh của CPU cũng như là GPU thì mình sử dụng đó chính là Aorus Z390 Elite, một cái bộ main cực kỳ đẹp và cực kỳ khủng đến từ nhà Aorus. Nó có thể dễ dàng sinh được tất cả các đèn của hệ sinh thái Aorus thông qua cái bộ phần mềm đó chính là Aorus Fusion, RGB Fusion đấy. Đây, ok. Bây giờ main có rồi, card có rồi, CPU cũng có rồi. Ok. Tiếp theo để xem nào. Và một điều đặc biệt không kém, nhân vật mới vừa ra mắt cách đây ít hôm và rất nhanh chóng mình đã có nó trên tay, đó chính là bộ quạt tản nhiệt Aorus ATC 800 nha mọi người. Bộ quạt này sử dụng một công nghệ mới, nó có đèn thông báo xem nhiệt độ của CPU hiện tại là bao nhiêu. Chúng ta có thể dễ dàng xem được nhiệt độ CPU, không cần phải sử dụng những phần mềm, chúng ta chỉ cần nhìn vào quạt, nhìn vào đèn là chúng ta đã biết được CPU của chúng ta tầm bao nhiêu độ và nó có an toàn hay không. Đấy, một bộ quạt cực kỳ xịn đến từ nhà Aorus nha, nguyên một hệ sinh thái Aorus, phải còn gì bằng. Đấy, tất cả mọi thứ Aorus rồi, không lẽ bây giờ tới RAM mà tôi xài RAM hãng khác nữa hay sao? Tất nhiên, một cặp RAM đến từ nhà Aorus nữa, có đèn RGB các kiểu, con là điệu quá xịn sò. Cặp này là 16GB nhé mọi người. Tôi còn được biết Aorus cũng sản xuất đó chính là bộ nhớ M2 NVMe. Đấy. Bộ này nó có tên là Aorus RGB M2 NVMe SSD, khá dài. Tuy nhiên SSD có đèn. Mọi thứ đều Aorus cả, nguồn cũng thế. B700H, nó đạt chứng chỉ đó chính là 80 Plus Pro đơn giản là 80 led đồng đấy. Đấy, bộ nguồn Aorus. Và cả nguyên bộ gear Aorus nữa đó mọi người, nguyên một hệ sinh thái Aorus, chuột nè, M5, bàn phím chì 7, tai nghe H5. Và chúng ta hãy cùng đợi xem bộ này nó làm được những gì.
mọi người, thì bây giờ mình đang ở nhà của một vị khách vừa đặt mua nguyên một bộ Outcross rất con. Đặc biệt là có cái con hàng mới này. Thì bộ của mình đó chính là nguyên một dàn Outcross mà mình vừa giới thiệu ở đầu video cho anh em đó. Thêm cả một con màn hình khá nặng anh em ơi. Con này là nó hỗ trợ cho mình đó chính là màn 2K 144Hz. Điều đặc biệt đó chính là 10 bit màu và độ phản hồi của nó chỉ có 1 ms thôi. Con màn hình cực kỳ xịn đến từ Outcross. Và khi mà quý khách hàng mua cả bộ này sẽ được tặng ngay một cái ghế Outcross cực kỳ xịn sò. Tí nữa đây thì mình sẽ show nguyên một cái ghế cho anh em xem. Ok, và bây giờ hãy cùng theo chân mình đi lắp máy nào. Ok, và xin chào các bạn, lại là mình đây. Và các bạn thấy mình đã không? Đúng vậy. Thì hôm nay đã là ngày thứ 5. Ngày thứ 5 đúng không ta? Có thể chứ. Thì hôm nay đã là ngày thứ 5 mà mình có được trên tay con card ATX 2070 Super. Và mình cũng phải cần có một khoảng thời gian để mình trải nghiệm em nó và mình test em nó. Thì mình nhận thấy một điều khá là rõ rệt. Mình cũng đã có test thử so với con card đó chính là GTX 1080 Ti. Đó chính là cái con card mà Nvidia muốn nhắm đến, đó chính là cái hiệu năng của nó. Thì theo nhà sản xuất công bố, đó chính là ATX 2070 Super nó nhỉnh hơn 15% so với một GTX 1080 Ti. Thì đó là câu chuyện mà nhà sản xuất công bố. Còn thực tế về cái hiệu quả và cái hiệu năng của em nó như thế nào thì chúng ta hãy cùng đi sau đây. Thì thật ra mà nói, với những tựa game mình test hầu như là 1080 Ti ở những cái phần tính toán đơn giản, như là những cái đoạn lướt vào những cái khoảng đầu game, chưa có nhiều cái hình ảnh mà chúng ta cần phải xử lý và tính toán nhiều, cần tới card đồ họa xử lý nhiều, thì hầu như là 1080 Ti nó đều làm tốt, nó đều làm vượt hơn là so với 2070 Super. Nhưng mình nhận ra một điều rằng ở những cái tác vụ nặng hơn, ở những cái khả năng mà đòi hỏi card đồ họa cần phải tính toán nhiều, kiểu như là những cái mà hình ảnh nó chúng ta bắn nhau, hoặc là những cái hiệu ứng cháy nổ, ánh sáng flare các kiểu, thì cái sức mạnh của ATX 2070 Super nó mới được thể hiện một cách cụ thể rõ nhất. Thì tí nữa mình sẽ show cho anh em xem ở những bài test của mình. Thì mình hầu hết mình đều test ở độ phân giải 2K, và các mức thiết lập của mình đều là mức thiết lập tối ưu nhất của cả hai card. Tuy nhiên là mình vẫn thiết lập ở hai card giống nhau nha, để cho một cái hiệu quả về cái bài test cũng như là một cái nhìn thực tế nhất gửi đến cho các bạn. Thì video mình chỉ có vậy thôi. Card ATX 2070 Super hiện đang có mặt tại Nguyễn Vũ Store. Các bạn có thể ghé tại Nguyễn Vũ Store để các bạn tìm cho mình những con card mà mình yêu thích. Hoặc là tại Nguyễn Vũ Store cũng đang chạy rất nhiều chương trình khuyến mãi. Các bạn có thể ghé vào website của Nguyễn Vũ Store cũng như là fanpage của Nguyễn Vũ Store để các bạn cập nhật thêm những chương trình khuyến mãi mà mình yêu thích.
Thì đây là video test về hiệu năng của ATX 2070 Super. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Và mình là Chim Sinh. Xin chào.